Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Trung sinh về những năm 80, trở thành kiếm được số tiền đầu tiên bằng cách cải tạo súng hơi. Trong khi các nhà máy khác vẫn còn lo lắng về việc chuyển đổi, tôi đã chế tạo ra chiếc xe tăng đầu tiên. Dựa vào ký ức kiếp trước, tôi từng bước đưa nhà máy nông cụ nghèo nàn trở thành đế chế công nghiệp quân sự. Hôm đó tôi lên núi đi săn thì bị một người đàn ông đánh ngất xỉu. Khi tôi tỉnh dậy lần nữa, thấy mình đang ở trong một phòng giam. Trước mặt có 4 người đàn ông mạnh mẽ và 2 người đàn ông trung niên. Người đàn ông lấy cây gậy từ phía sau ra, mạnh mẽ tiến lên phía trước. Thấy không ổn, Lâm Tiếu vội vàng trốn dưới gầm bàn. Biến khỏi đây ngay. Bình thường là mấy chuyện trộm gà trộm chó cũng được, giờ dám trộm cả súng. Xem ta có đánh trước con không? Thì ra, nguyên thân là phú nhị đại vô công dỗi nghề của một nhà máy. Vài ngày trước, hắn đột nhập vào nhà máy và lấy trộm một khẩu súng trường. Lên núi săn bắn, bị bộ phận an ninh bắt giữ vì tiếng súng. Chuyên gia công nghiệp quân sự, Lâm Tiếu cũng đúng lúc này xuyên qua. Trộm súng trong thời đại này là một trọng tội, phải tìm cách nào đó để lơ đi, bố. Bình tĩnh đã, con sẽ trả súng ngay bây giờ. Thực ra con chỉ định cải tạo khẩu súng đó thành súng hơi, mở ra một cánh cửa mới cho nhà máy của chúng ta. Các cậu ra ngoài đi. Thằng nhóc này bị đánh một cái vào đầu, còn thông minh hơn, biết tìm lý do cho bản thân. Nhưng dù sao thì đó cũng là hành sáu trộm cắp. Trộm cắp phạt nhẹ hơn trộm súng. Lâm Tiếu biết rõ, người đàn ông trước mắt này là đang giúp hắn. Lưu thúc, cháu muốn giúp bố. Vì vậy, cháu đã nghĩ có thể nào cải tiến súng trường bắn tự động của chúng ta thành súng hơi. Điều này sẽ phát huy thế mạnh của chúng ta, cũng có thể đạt được đột phá trong chương trình bỏ súng cày ruộng của những năm 70. Đất nước bắt đầu chuyển đổi. Bỏ súng cày ruộng, lo sinh tồn đã trở thành nhiệm vụ mới của những nhà máy này. Cha của Lâm Tiếu, Tần Bảo Quốc, mấy ngày nay cũng vì chuyện này mà lo lắng bạc cả đầu. Bây giờ nghe được lời đề nghị của Lâm Tiếu, Tần Bảo Quốc mắt sáng lên, hơi thở cũng nhẹ nhàng hơn. Được, không phải con cứ nói muốn nghiên cứu súng hơi sao? Trước tiên con vẽ cho ta một bản thiết kế. Nếu con vẽ được bản thiết kế, có thể chứng minh con vô tội không? Vậy cũng phải là bản thiết kế súng hơi thật. Đừng tùy tiện vẽ mấy nét để lừa người. Không thành vấn đề, bố chờ nhé. Trong khi đó, phòng họp tòa nhà văn phòng, mấy giám đốc đang họp, thảo luận cách xử lý chuyện trộm súng của Lâm Tiếu. Trộm súng là một tội lớn. Tôi đề nghị báo cáo vụ trộm súng của Lâm Tiếu. Nên kết án như thế nào thì kết án như thế. Hay là đợi lão Tần trở về đã? Có lẽ đó là một sự hiểu lầm. Toàn là trẻ con, có thể có ý xấu gì? Càng buông thả, chúng càng to gan. Lần này rắc rối lớn rồi, nên cho chúng một bài học. Để con ghim vào đầu. Người sáng mắt đều có thể nhìn ra, Dương Triệu Tường, đây là nhằm vào Tần Bảo Quốc. Chỉ vì 3 năm trước, hắn đi cửa sau, nhét con trai mình vào bộ phận công nghệ. Kết quả bị Tần Bảo Quốc đuổi ra ngoài. Bất đắc dĩ phải làm bảo vệ. Cái vụ đánh Lâm Tiếu trước đây chính là do Dương Vượng Tài đánh lén. Là giám đốc nhà máy, Chu Tử Trung muốn hòa giải, nhưng chuyện đã xảy ra rồi. Ngay khi hắn muốn mở miệng, Tần Bảo Quốc và Lưu Dũng bước vào. Các đồng chí lãnh đạo, điều tra rõ ràng rồi. Thằng nhóc này trộm súng, là muốn giúp chúng ta thực hiện dự án chuyển đổi bỏ súng cày ruộng, sử dụng dây chuyền sản xuất hiện có của chúng ta để sản xuất súng hơi. Đây là bản thiết kế của nó. Súng hơi này nhìn rất giống với khẩu súng trường 5,56 mà chúng ta sản xuất. Đúng rồi, đứa trẻ này đã tháo khẩu 5,16 của chúng ta. Bản thiết kế được vẽ sau khi nghiên cứu. Nếu Lâm Tiếu là có ý tốt, cũng chỉ là vì danh dự của nhà máy. Tôi nghĩ chuyện này cứ để như vậy đi. Không được, trừ khi hắn có thể gia công tạo ra súng hơi thật dựa trên bản vẽ đó, thì mới có thể bỏ qua. Không dễ gì mới có được cơ hội này, nhất định phải đưa con trai tù mấy năm. Nghe được yêu cầu của Dương Triệu Tường, mọi người đều tỏ ra bất mãn. Để kiểm tra xem cái này là thật hay giả rất đơn giản, tìm người đi hỏi là được rồi. Thậm chí còn để Lâm Tiếu vẽ lại trước mặt. Hơn nữa Tần Bảo Quốc là một người chính trực, không cần phải nói dối về chuyện này. Giám đốc Dương, như vậy không thích hợp lắm phải không? Hiệu suất thường ngày của Lâm Tiếu ở đây, mọi người đều rõ ràng trong lòng. Để nói rằng người này đột nhiên học cách vẽ thiết kế mà có thể làm tới mức tiêu chuẩn như vậy. Ha ha, các người nghĩ có khả thi không? Được rồi, vậy thì gọi Lâm Tiếu đến xưởng sản xuất đi. Hãy để nó dựa theo bản vẽ thiết kế này, gia công độc lập một khẩu súng hơi. Lão Tần, ông hồ đồ rồi. Đây rõ ràng là ép người vào thế khó. Tại sao ông lại đồng ý? Yên tâm đi, lão Lưu. Tôi tin vào con trai tôi. Tôi có thể cảm thấy nó đã thay đổi rất nhiều. Rất nhanh mọi người đến xưởng. Nhìn thấy biểu cảm của Lâm Tiếu, Dương Triệu Tường thất vọng. Lâm Tiếu trong mắt rất bình tĩnh, không hoảng sợ như hắn tưởng.
Ban đầu còn muốn giữ thái độ khiêm tốn. Bây giờ rất nhiều người đang xem, tôi cũng chỉ có thể làm xấu rồi. Cũng không sợ gió lớn lướt lưới. Làm đi. Ngay sau đó tiếng máy ngừng lại. Một bên thầy nghề nhìn thấy vậy vội vàng mang đến thước đo. Nhanh chóng hét lên. Kích thước chính xác 4mm, dư 0,5mm. Sau khi gia công tiếp theo, cỡ nòng chính xác là 4,5mm. Xem ra vận may của tôi thật tốt. Phó Giám đốc Dương, ông nghĩ sao? Đối với người đàn ông luôn nhắm vào mình, Lâm Tiếu tự nhiên sẽ không khách khí. Đưa đây cho tôi xem. Dương Triệu Tường tự mình đo một số vị trí khác nhau. Thật sự là 4mm. Làm sao có thể? Lão sư phụ kỹ thuật mạnh nhất trong nhà máy đều không làm được. Lâm Tiếu vô cùng dỗi nghề không học gây rắc rối cả ngày. Làm sao có thể có được kỹ năng này? Được rồi, hôm nay thế là đủ rồi. Thời gian tan làm cũng sắp đến rồi. Mọi người giải tán đi. Không được, ông phải thấy tôi làm súng máy. Tôi phải chứng minh rằng tôi đã vào khoa kỹ thuật dựa trên kiến thức, chứ không phải vì dựa vào cha của trường bộ phận công nghệ. Dương Triệu Tường nghe xong, mặt đều đen lại. Con trai ông ta là một nhân viên an ninh. Đây là đánh vào mặt ông ta trước mặt mọi người. Không cần nữa, anh đã dùng kỹ năng thực tế chứng minh rồi. Điều đó chứng tỏ anh là một kỹ thuật viên giỏi. Nhà máy của chúng ta có anh chắc chắn sẽ được tái sinh. Bước vào vinh quang. Tiểu tử con giỏi đấy. Bình thường chạy đến xưởng lấy trộm đồ bán tiền. Hóa ra chỉ là thuận tay, trộm giáo án học nghề mới là mục đích chính. Hôm nay con đã chế tạo một khẩu súng mẫu. Tiếp theo nhà máy chúng ta nên chuyển sang sản xuất súng hơi đi. Đúng vậy, tiếp theo phải có một cuộc họp. Sau khi thảo luận thông qua là có thể đưa vào sản xuất mà không cần chuyển đổi thiết bị, cũng không cần cập nhật. Với công lao này của con, vào nhà máy của chúng ta làm công nhân chính thức cũng không có vấn đề gì. Bố, con không muốn làm công nhân. Con muốn nhìn thế giới bên ngoài. Không tới 2 năm, xã hội sẽ cầm súng. Nếu sớm muộn gì cũng phải ra ngoài. Tốt hơn là làm ngay bây giờ. Vào những năm 80, mọi thứ đều có thể. Đũa của Tần Bảo Quốc đặt trên bàn. Mặt đen đến đáng sợ. Trong thời đại của họ, vào nhà máy làm công nhân mới đúng. Những việc khác đều là nổi loạn. Lão Tần, ông đã ăn xong chưa? Giám đốc nhà máy lại phải mở cuộc họp thường trực rồi. Được, tôi sẽ tới ngay. Tiểu Lâm, con cứ nghe lời bố. Tận dụng cơ hội này để vào nhà máy làm công nhân thật tốt biết bao. Lúc này trong nhà máy mở hội nghị gì? Thảo luận sản xuất súng hơi sao? Cũng không thiếu một đêm này chứ nhỉ? Nhà máy của chúng ta đổi tên. Đó là một vấn đề lớn liên quan đến sự sống và cái chết của nhà máy. Tổ chức họp qua đêm cũng nên. Mẹ, con mệt rồi. Đi nghỉ trước. Viên đạn đầu tiên trúng vòng 10. Lâm ca, anh cũng quá giỏi rồi. Khi hai người đang chơi đùa, Triệu Chí Cường đi lên. Lâm ca, có thể cho tôi mượn súng chơi chút không? Sao nào, anh cũng biết chơi súng à? Tất nhiên biết chứ, trước đây tôi từng chơi Bi-1 rồi. Cái này của anh cũng để tôi chơi chút đi. Nhưng khẩu súng này không giống với Bi-1, cẩn thận khi sử dụng. Góc mắt của Lâm Tiếu đã quét qua Triệu Chí Cường rồi. Mấy người phía sau nhanh chóng chạy tới đây, trong đó người cầm cung tên chính là Dương Vượng Tài. Bây giờ, mọi người trong nhà máy đang so sánh con với Lâm Tiếu. Nói con là hổ giả, dựa vào địa vị của ta để vào nhà máy. Bây giờ con đừng quá khích. Nếu con làm điều gì đó quá khích, vậy thì đúng lúc bị họ lừa rồi. Đến lúc đó em rằng ta cũng phải xử lý công bằng. Thậm chí còn sa thải con. Câu nói này bây giờ vẫn đang vang vọng trong đầu hắn. Hắn phải kiềm chế cơn giận của mình, hướng về người đàn ông đã làm tổn hại danh tiếng của mình và của cha mình. Nở một nụ cười. Lâm Tiếu, mọi người đang làm gì vậy? Đến trường bắn thử xem. Súng này vừa được phát triển, có thể còn rất nhiều chỗ chưa hoàn thiện. Phải thử súng mới có thể biết được. Mọi người hãy tránh xa ra, để không bị thương. Mặc dù súng của bộ phận an ninh của chúng ta đã bị thu hồi, nhưng chúng ta cũng tổ chức đào tạo hàng tháng. Làm sao chúng ta có thể sợ bị thương do súng? Mọi người nói có phải không? Lâm Tiếu cũng không để ý nữa. Lúc này Triệu Chí Cường vẫn đang làm trò với khẩu súng này. Đạn đây. Tiếp theo là gì? Còn thanh nòng này thì sao? Tiếp theo thì chào hỏi Vượng Tài đi. Thời gian các người chơi cùng nhau có lẽ còn dài hơn cả ba chúng ta gộp lại. Làm sao anh có thể hành động như thế, anh không quen biết hắn? Nghe thấy vậy, trong lòng Triệu Chí Cường nhất thời hoảng loạn. Chẳng lẽ Lâm Tiếu phát hiện cái gì? Lúc này Triệu Chí Cường còn chưa biết Lâm Tiếu đã đoán được hắn là do Dương Triệu Tường bí mật sắp xếp. Hắn quay đầu nhìn về phía Dương Vượng Tài, đồng thời súng hơi trong tay cũng chĩa vào Dương Vượng Tài. Anh làm gì vậy? Đừng chĩa súng vào tôi. Không ngờ, câu kinh hô này của Dương Vượng Tài khiến Triệu Chí Cường sợ hãi, căng thẳng. Vô tình bóp cò súng hơi,
Viên đạn xuyên qua không khí, chính xác xuyên qua giữa hai chân của Dương Vượng Tài. Triệu Chí Cường, anh thực sự là cùng một ruột với họ. Đờ mơ. Lâm Tiếu cũng giả vờ bị giật mình. Kể cả anh có tức giận. Chuyện buổi sáng cũng đủ rồi, sao lại dùng súng hơi bắn Dương Vượng Tài? Không, tôi không có, tôi thật sự không có. Lúc này, những người khác xung quanh phản ứng lại, nhanh chóng đưa Dương Vượng Tài đến bệnh viện. Mấy đại ca, các người biết tôi mà. Tôi không thể dùng súng hơi bắn Dương Vượng Tài được. Chúng ta là một nhóm. Triệu Chí Cường, có gì anh cứ giữ lại nói với trưởng bộ phận của chúng tôi đi. Đi với chúng tôi nào. Lâm ca, chuyện gì vậy? Sao khẩu súng lại nổ? Tất nhiên là vì khẩu súng này không có chốt an toàn, hoặc là bản thân súng hơi vốn đã không có chốt an toàn. Nhìn Dương Vượng Tài như vậy, hình như bị dọa không nhẹ. Nhìn chỗ bị bắn kia, hình như là mệnh căn tử. Súng hơi của chúng ta thật sự là dùng để bắn chim. Bây giờ bạn thân Dương Vượng Tài của chúng ta sẽ biến thành Dương Vượng Thái Liễu rồi. Ha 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 ha. Sau khi cha mẹ của Dương Vượng Tài nghe tin, nhanh chóng đến bệnh viện. Bác sĩ, con tôi thế nào rồi? Tình hình không tốt lắm, đạn trúng vào phần dưới. Sau khi vào lại lăn thêm vài cái nữa, làm vỡ các mô ở bên trong. Cách an toàn nhất hiện nay đó là cắt bỏ toàn bộ phần dưới ngày mồng 2 tháng 3. Không được, bác sĩ, nếu cắt ngày mồng 2 tháng 3, vậy thì sau này nó còn làm sao mà nối dõi tông đường cho dòng họ Dương chúng tôi nữa chứ? Điều này không ảnh hưởng. Dù sao của bóng hai bên vẫn dùng được. Nhiệm vụ của người kế nhiệm vẫn có thể hoàn thành. Nhưng phỏng chừng sau này chỉ có thể lùng lằng ở cửa. Lão Dương, anh đi đâu vậy? Con trai vẫn còn ở bên trong. Tìm tên khốn Lâm Tiếu trả thù cho con trai tôi. Lâm Tiếu, hôm nay không ai có thể cứu được anh. Quỳ xuống đi. Đàn ông, quỳ xuống đất trước cha mẹ. Nếu là người chết, tôi có thể quỳ xuống. Giám đốc Dương, đừng tức giận. Lâm Tiếu, con cũng đừng cứng đầu nữa. Nhanh chóng xin lỗi giám đốc Dương. Chuyện này đã qua rồi. Tại sao phải làm thành như vậy? Hai người vừa hát vừa tuồng. Lâm Tiếu đương nhiên sẽ không bị lừa. Tôi không sai, tại sao phải xin lỗi? Kể từ lúc họ đến, tay tôi chưa bao giờ chạm vào súng. Súng hơi là do Triệu Chí Cường cầm. Trưởng bộ phận, ông làm như vậy là không đúng đâu nhỉ? Triệu Chí Cường đương nhiên không thoát khỏi trách nhiệm. Nhưng khẩu súng đó là do anh tự chế tạo. Anh cũng là đồng phạm. Trong trường hợp đó, vậy tôi sẽ báo cáo lên cấp trên. Hai người cùng nhau hãm hiếp bà già nhặt rác. Cậu nói bậy, cậu có bằng chứng gì? Nhưng các ông có công cụ gây án. Vì vậy, các ông chắc chắn bị nghi ngờ. Bên cạnh Dương Triệu Tường không nhịn được nữa, cầm lấy súng dí lên đỉnh đầu của Lâm Tiếu. Mày muốn chết? Lâm ca nói để tôi trốn ở đây thu thập bằng chứng. Hy vọng Lâm ca không sao. Lâm Tiếu, tôi đếm đến 3. Nếu anh không quỳ xuống xin lỗi, đừng trách tôi không khách sáo. Trong nhà máy 960, Dương Triệu Tường là một nhân vật đeo mặt nạ cười. Hôm nay lộ ra mặt hung dữ như vậy, chắc chắn chưa từng có. Phó giám đốc Dương, đây là lỗi của ông rồi. Đều nói làm cán bộ phải làm gương trước, làm công chức của nhân dân, làm bảo mẫu của công nhân. Ông đây là muốn làm hổ muốn ăn thịt dân phải không? Lâm Tiếu, đây là anh ép tôi. Giám đốc Dương, ông phải bình tĩnh, đừng phạm sai lầm phá hủy tương lai của ông. Chu Vĩnh Phi cùng người của bộ phận bảo vệ đến kết thúc cho hề này. Các bên đã cùng nhau thảo luận về việc xử lý. Lúc này một vị lãnh đạo lớn bước vào. Hóa ra ảnh mà Lâm Tiếu chụp và tài liệu báo cáo mà anh ta thu thập đã được gửi đến thủ đô. Dẫn đến sự kiểm tra của Ủy ban giám sát lãnh đạo. Tôi đã hiểu rõ tình hình rồi. Thay mặt tổ chức, tôi xin thông báo cách chức phó giám đốc nhà máy 960 của Dương Triệu Tường đưa về thẩm tra. Rõ, lãnh đạo Đồng, hiện tại trong nhà máy đã thiếu một phó giám đốc nhà máy. Cấp trên, có muốn gửi lại cho chúng tôi một người không? Bỏ đi, nhà máy của các anh tự chọn đi. Chọn xong báo lên là được. Sau khi lãnh đạo Đồng rời đi, cuộc họp tiếp tục. Sau khi thương lượng, mọi người nhất trí quyết định đề cử cha của Lâm Tiếu là Tần Bảo Quốc làm phó giám đốc nhà máy. Dương Triệu Tường đã bị bắt rồi. Dương Vượng Tài mới mất tích khỏi bệnh viện vào một đêm nọ, không rõ tung tích. Trương Bình cũng cùng biến mất. Mọi người cũng không quan tâm nhiều, chỉ là tùy tiện gửi một báo cáo lên thôi. Những năm 80 cả nước vẫn chưa có súng. Tôi kéo 50 khẩu súng hơi tự chế đến thị trấn Quận để bán. Thành 6 này lúc đó được gọi là đầu cơ. Trước ánh mắt kỳ lạ của người qua đường, tôi không quan tâm. Chỉ vì tôi là một người xuyên không, tiếp quản một nhà máy nông cụ sắt đóng cửa để mở đường bán hàng. Tôi cùng anh em tốt đến thành phố cấp tỉnh, cách đó 100 km. Lâm ca,
Chúng ta bắt đầu bán hàng như thế nào? Bán bình thường chắc chắn không được. Trong trường hợp đó, vậy thì hãy bắt đầu với việc phá thị trường đã. Hai người đến một công viên nhỏ gần đó. Bên trong có một trường bắn súng hơi chuyên dụng. Chẳng mấy chốc Lâm Tiếu đã tìm được mục tiêu. Trong tay anh ta là khẩu súng máy tốt nhất trong nước hiện nay, tới từ Thượng Hải. Xung quanh còn có rất nhiều người, vậy quyết định là anh ta rồi. "20 mét mà bắn được như vậy. Đẹp trai quá." Cũng đúng, bọn họ đều là nghiệp dư. Chắc chắn không thể so sánh với chúng ta, đặc biệt là súng hơi, tất cả đều là loại cũ, quá lạc hậu. Hai người vừa nói chuyện ở đó. Nếu biết thì xin lỗi chúng tôi đi. Nếu không, đừng trách tôi không khách khí. Đập vỡ mọi thứ bên trong xe của mấy người. Xin lỗi vì cái gì? Bản lĩnh không cao, tính khí không nhỏ. Bản lĩnh của tôi không cao, vậy các người có khả năng gì thì lấy ra. Chờ chính là câu này đây. Thật trùng hợp, vậy hôm nay tôi sẽ cho các người xem. Lúc này xung quanh đã có rất nhiều người xem, thấy thời cơ chín muồi. Lâm Tiếu cũng không nói nhảm. Siêu tử, cầm của táo này, đứng cạnh mục tiêu đằng kia. Sau mấy ngày trao đổi, Trương Siêu rất tin tưởng Lâm Tiếu, mang của táo đến bên mục tiêu. Muốn bán súng hơi, phải thể hiện ưu điểm của khẩu súng này. Mọi người xem đi, tôi sẽ cho các người xem bắn táo bằng súng ở khoảng cách 50 mét, chàng trai. Đây không phải trò đùa. Nếu bắn trượt, cái đó sẽ rớt người đấy. Chuyện này không thể đùa được. Mọi người đều tin anh. Hai người đi thôi. Mặc dù họ chỉ tự giải trí bằng súng hơi, nhưng cũng có kinh nghiệm nhất định. Độ chính xác của súng hơi là khoảng 20 mét. Lâm Tiếu lại muốn biểu diễn cách xa 50 mét. Viên đạn có thể bay vào đầu thằng nhóc đó. Hammer thật không dám nói, tự làm tự chịu đi. Lâm Tiếu không nói gì, mà là đứng ở điểm bắn. Không thể nào, các người chắc chắn đã gian lận. Ha, vậy làm sao anh mới chịu tin? Ô, có khả năng, vậy anh làm nổ tung đèn đường đó đi. Đèn đường này cách Lâm Tiếu khoảng 60 đến 70 mét. Lâm Tiếu tuyệt đối không thể gian lận. Nếu nổ tung, anh có bồi thường không? Nếu anh có thể làm nổ đèn đường, tôi sẽ phục anh. Nếu không, vừa rồi chắc chắn là đang gian lận. Giỏi quá, quả nhiên là núi cao còn có núi cao hơn, súng xịn còn có súng xịn hơn. Làm sao anh có thể bắn chính xác như vậy? Anh là tay thiện xạ của quân đội à? Súng bắn tỉa của quân đội cũng không làm được như này. Chủ yếu là do súng của tôi tốt hơn mà thôi. Đây là luận điểm chủ yếu nhất của Lâm Tiếu. Đó cũng là mục đích chính của hắn. Dù sao hắn đi bán súng. Với cái lưỡi 3 tấc, Lâm Tiếu nhanh chóng bán được khẩu súng hơi đầu tiên. Nhà máy bán 25 tệ một khẩu súng hơi, Lâm Tiếu trực tiếp bán 50 tệ. Mọi người biết đấy, những năm 80, lương hàng tháng của người bình thường chỉ có 30 đến 40 tệ. Nhưng đối với những người thích bắn súng, cắn răng mua một khẩu súng hơi chất lượng quân sự cũng xứng đáng. Anh thật sự quá giỏi. Chỉ một buổi sáng mà bán được nhiều thế. Chuyện nhỏ thôi, sau này học nhiều hơn nữa. Công việc kinh doanh này rất tốt. Khi nhìn thấy cảnh sát đến, lòng Lâm Tiếu nhất thời đập thình thịch. Chúng tôi nhận được báo cáo từ quần chúng, nói có người phá đèn đường ở đây. Không ngờ còn bắt được kẻ đầu cơ. Đi thôi, đến đồn cảnh sát khai báo hành sáu phạm tội của các cậu. Chú cảnh sát, đây là hiểu lầm. Chúng tôi là nhân viên bán hàng của nhà máy thủ đô. Đây là giấy tờ của chúng tôi. Cảnh sát lấy giấy tờ, nhìn qua thấy giấy tờ không có vấn đề gì, nhưng hắn vẫn có chút nghi ngờ. Hai người này còn quá trẻ. Các người đến từ nhà máy quân sự. Làm thế nào để chứng minh những tài liệu này? Không phải giả. Trong đồn cảnh sát của anh có súng nào bị hỏng cần sửa chữa không? Hoàn toàn có thể giao cho chúng tôi sửa. Chúng tôi sẽ dùng kỹ thuật để chứng minh. Chỉ huy, tôi có một khẩu 54 ở đây. Có chút vấn đề nhỏ. Rõ ràng đã nhắm mục tiêu rồi. Kết quả mỗi lần bắn đều trượt. Lâm Tiếu cầm lấy súng lục bắt đầu sửa chữa. Nó đã được sửa xong trong vòng chưa đầy 1 phút. Cảnh sát đã thử. Kết quả thực sự không có vấn đề gì. Xin lỗi anh bạn. Xem ra anh đúng là từ nhà máy quân sự. Hãy cùng chúng tôi đến đồn cảnh sát. Chú cảnh sát, chúng tôi đã chứng minh được danh tính của mình. Tại sao còn muốn chúng tôi đến đồn cảnh sát? Được, chỉ là mời các anh đi giúp chúng ta sửa một lô súng bị hỏng. Thiếu tá, anh có thể để chúng tôi bán hết những khẩu súng này không? Các anh ở đây, sợ là những khách hàng muốn mua súng phải chờ.
Anh đến đồn cảnh sát để sửa súng trước. Tôi sẽ liên hệ với nhân viên mua hàng của cửa hàng bách hóa cho anh. Số súng còn lại của anh, cho tất cả vào cửa hàng bách hóa là được rồi. Thiếu tá không nói láo. Sau khi sửa xong súng, người mua hàng của cửa hàng bách hóa thật sự mua số súng hơi còn lại. Thấy súng hơi có lợi nhuận, lại đặt thêm 200 khẩu từ Lâm Tiếu. Sau khi rời đồn cảnh sát, Lâm Tiếu về nhà. Chuyến đi này kiếm được 1.000 nhân dân tệ, thêm một đơn hàng từ cửa hàng bách hóa. Ngày hôm sau khi giao đơn hàng xong, Lâm Tiếu trở lại nhà máy. Từ xa đã phát hiện ánh mắt của nhân viên bán hàng không đúng. Đồ của Lâm Tiếu đều bán hết rồi. Đúng vậy, chúng ta bàn giao trực tiếp đi. Giấy nợ mang tới chưa? Lâm Tiếu làm là mua bán không vốn. Lấy bao nhiêu khẩu súng hơi ra khỏi nhà máy, gửi giấy nợ trực tiếp cho bộ phận bán hàng, chờ đến khi bán được tiền, sau đó thanh toán cho bộ phận bán hàng để trả nợ. Số súng này của anh kiếm được rất nhiều phải không? Không nhiều lắm, chỉ là 2.000 thôi, bên trong có rất nhiều tiền lẻ. 200 khẩu súng hơi, trả cho nhà máy số vốn 5.000 nhân dân tệ. Nghe thấy con số này, Cao Thần nuốt một ngụm nước bọt, trong mắt mang theo sự tham lam và không cam lòng. Đi thôi, bàn giao xong rồi, thôi nào. Cao Thần nhìn từ xa hai người rời đi, sau khi suy nghĩ, quay lại chạy vào bộ phận bán hàng để tìm trưởng bộ phận Trần. Trưởng phòng Trần, điều này không công bằng, tất cả đều làm việc trong nhà máy, chúng ta chỉ có thể kiếm được vài chục tệ một tháng. 2 ngày này, hắn kiếm được hơn 2.000 tệ. Cái này được nhà máy phê duyệt, hơn nữa giám đốc nhà máy còn nói, ai cũng đỏ mắt. Nếu có năng lực thì tự mình đi bán hàng đi. Nếu mấy năm trước, khi cắt đuôi chủ nghĩa tư bản, cách làm này phải bị phê phán, vậy mà Lâm Tiếu thậm chí còn yêu cầu nhà máy khen ngợi hắn. Vậy thì chúng ta sẽ báo cáo với nhà máy, khen ngợi hắn công khai. Trưởng phòng Trần, loại này không thể được khen ngợi. Tiểu Cao, cậu nên học thêm đi, chúng ta nâng Lâm Tiếu lên cao. Sau đó hi hi. Chúng tôi nhận được báo cáo, có người chiếm đoạt tài sản quốc gia, bỏ tiền của nhà máy vào túi của mình. Lần trước chính là người thanh niên này đã báo cáo Dương Triệu Tường. Không ngờ lần này lại đến lượt hắn. Nhưng anh ta có hơi quá bình tĩnh không? Lãnh đạo Đồng, chúng ta thường xuyên đổi tên, hiện nay sản phẩm chính là súng hơi, đó là phát minh của Lâm Tiếu, anh nên biết điều này. Phải, về mặt kỹ thuật anh rất giỏi. Nhưng đây không phải là cái cớ để anh được phép nuốt tài sản của nhà máy. Lãnh đạo Đồng, súng hơi do nhà máy sản xuất hoàn toàn không bán được. 2.000 tệ đó là hoa hồng tôi nhận được sau khi bán hàng chăm chỉ. Mọi người ở đây đều biết về kế hoạch này. Vì vậy, 2.000 tệ đó là hoa hồng của anh. Lãnh đạo Đồng có chút ngạc nhiên, trong thư báo cáo chỉ nói là tài sản công, chưa bao giờ nhắc đến từ hoa hồng. Vâng, chi phí của một khẩu là 15 tệ. Bán xỉ ra ngoài 25 tệ, phần bổ sung thuộc về hoa hồng. Nhân viên bán hàng bán được bao nhiêu tiền là khả năng của họ. Sau lời giải thích của giám đốc nhà máy, lãnh đạo Đồng cuối cùng cũng hiểu được nguyên nhân và kết quả của sự việc. Lâm Tiếu bán được 250 khẩu súng hơi, nhưng lại bị người ta ghen tị báo cáo ác ý. Nếu là sự thật, lãnh đạo Đồng cũng chuẩn bị rời đi. Lúc này trưởng bộ phận bán hàng Trần Lệ Thủy bước vào. Giám đốc Chu, phương án hoa hồng này của chúng ta rất không phù hợp. Nhân viên bán hàng chỉ nói vài lời thôi. Sao lại lấy nhiều tiền như vậy? Trưởng phòng Trần, nếu anh cảm thấy phương án này không phù hợp, sao lúc đầu không nhắc đến? Súng được sản xuất để bán ra thị trường, nếu có thể bán được 35 nhân dân tệ một kiếm khẩu, thêm 10 tệ không phải tốt hơn sao? Nhân viên bán hàng đã lấy lợi ích mà nhà máy đáng lẽ phải có, không phải chiếm đoạt tài sản của nhà máy thì là gì? Thời đại này khái niệm bán hàng còn rất mơ hồ. Giờ trong bọn họ như này, hình như đồng ý với lời của Trần Lệ Thủy rồi. Lâm Tiếu, anh còn muốn nói gì nữa không? Nếu Lâm Tiếu không đưa ra lời giải thích, vậy thì anh ta phải bị xử lý công bằng. Được rồi, tôi sai rồi. Lời này, tất cả mọi người đều ngạc nhiên. Ha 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 ha, được rồi. Cũng có lúc Lâm Tiếu nhận sai. Khi anh hạ bệ giám đốc Dương, tôi tưởng anh giỏi thế nào, thì ra cũng chỉ ở trình độ này thôi. Rốt cuộc vẫn còn trẻ và bốc đồng. Nếu anh sẵn sàng tự phê bình, có lẽ tôi có thể giúp anh một lần nữa. Đánh giá từ 2 lần biểu hiện của Lâm Tiếu, lãnh đạo Đồng từ tận đáy lòng không tin hắn sẽ làm chuyện này. Vậy anh sai ở đâu? Tôi không nên nghĩ cho nhà máy, vội vàng chạy ra ngoài bán hàng, nhưng không có giấy tờ của cá nhân. Nếu bộ phận liên quan muốn phạt tiền, tôi cũng thừa nhận. Giấy tờ cá nhân có liên quan gì đến việc anh tham ô tài sản nhà máy không? Đồng chí lãnh đạo, anh vẫn chưa biết. Cho đến nay tôi vẫn chưa phải là nhân viên chính thức của nhà máy 960. Có thể nói, cá nhân tôi không liên quan gì đến nhà máy 960. Thập niên 80 thực hiện chế độ 2 đường lối, công nhân kiêm quản lý, cả hai đồng thời, rất đặc biệt. Cho nên Lâm Tiếu nói không có vấn đề gì.
Đúng. Lâm Tiếu từ nhà máy 960 với giá 25 nhân dân tệ một cái. Mua một lô 7 khẩu súng, sau này bán được bao nhiêu tiền thì không liên quan gì đến nhà máy nữa. Nghe vậy, mặt Trần Lệ Thủy lập tức thay đổi, hắn làm sao cũng không nghĩ tới Lâm Tiếu lại có thể như vậy. Lãnh đạo Đồng, bọn họ đây là đang nhầm lẫn đúng sai. Dù sao đi nữa, lợi nhuận gấp 10 lần đó, tất cả đều phải là của nhà máy mới đúng. Ai có thể bán đồ của nhà máy chúng ta? Ai là công nhân của nhà máy chúng ta? Tư duy già cỗi của trưởng phòng Trần không còn thích ứng với hình thức hiện tại nữa. Câu nói này tương đương với án tử hình cho Trần Lệ Thủy. Mèo vàng mèo đen, chỉ cần bắt được chuột đều là mèo tốt. Lãnh đạo Đồng không có tuyên bố rõ, nhưng ý nghĩa cũng rất rõ ràng. Ngay sau đó Trần Lệ Thủy bị chuyển đi. Đồng thời, Lâm Tiếu còn nhận được không ít đơn hàng súng hơi, chỉ trong vài ngày đã trở thành người giàu có nhất khu. Tin tức này nhanh chóng lan truyền trong nhà máy. Chiều hôm đó, nhiều người gõ cửa văn phòng của Tân Báo Quốc, yêu cầu ra ngoài bán súng hơi. Bên kia Lâm Tiếu để cải tiến súng hơi, đi tàu hỏa với Trương Siêu đến nhà máy Thành Đô 132, chỉ vì các bộ phận hợp kim nhôm cần thiết cho súng hơi, chỉ có nhà máy này mới có thể xử lý. Rất nhanh hai người đến nhà máy, vừa đúng lúc nghe được bên trong nói chuyện. Chuyện gì vậy? Phiên dịch Vương còn chưa đến sao? Công ty bên kia đang đợi rồi. Trưởng phòng Trương, đừng vội. Phiên dịch Vương chắc chắn sẽ đến sớm thôi. Sao không vội? Bây giờ đã đến thời điểm quan trọng để ký hợp đồng. Chúng ta không thể vì vấn đề dịch thuật mà khiến thời gian bị trì hoãn. Trưởng phòng Trương, Vương Phàm vừa gọi điện thoại đến rồi. Chiếc 212 họ đi bị hỏng giữa đường rồi. Hiện tại đang tìm cách đến đây sớm nhất có thể. Nghe thấy vậy, trưởng phòng Trương còn tức giận hơn. Lúc này, một chàng trai trẻ xuất hiện trước mặt hai người. Các anh cần phiên dịch tiếng Anh, tôi có thể giúp. Những gì chúng ta cần dịch không phải là ngôn ngữ hàng ngày, liên quan rất nhiều đến hàng không và thuật ngữ chuyên nghiệp của Zeda, anh hiểu không? Chúng ta là đồng nghiệp ngành công nghiệp. Tôi đến từ bộ phận kỹ thuật của nhà máy 960. Chúng tôi tới tìm nhà máy 132. Nhà máy sản xuất một lô phụ tùng khẩn cấp. Trưởng phòng Trương còn muốn nói gì nữa. Lúc này điện thoại lại reo. Trưởng phòng Trương, cuộc họp sắp bắt đầu rồi. Bên anh đã xong chưa? Được rồi, tôi sẽ tới ngay. Lâm Tiếu phải không? Đi với tôi. Cái gì vậy? Các bộ phận của chúng tôi cũng rất gấp. Hy vọng anh có thể sắp xếp xử lý càng sớm càng tốt. Tiểu Triệu, anh đưa vị khách này đến xưởng tìm người xử lý. Cuộc họp sẽ sớm bắt đầu. Tiếng Anh của Lâm Tiếu không chỉ có thể giao tiếp thông thường mà còn trôi chảy hơn phiên dịch gốc của họ. Nội dung cuộc họp là về các dự án giới thiệu quan trọng trong thời gian này. Sau khi mở cửa, nhà máy 132 bắt đầu tham gia đối mặt với các nước tư bản cũ, đặc biệt là một tên người Anh xảo quyệt. Chúng ta rõ ràng là thiếu kinh nghiệm, rất nhiều nơi đều bị lừa. Cũng may là Lâm Tiếu đã sớm biết rõ bản chất của nhóm người này, đáp trả ngay tại chỗ. Cuộc họp cuối cùng kết thúc không vui vẻ. Những người tham dự cũng nhìn ra thực lực người thanh niên này. Cậu trai, hôm nay may mà có anh. Chúng tôi mới không rơi vào cái bẫy mà họ đào. Ông cụ gần 100 tuổi trước mặt, là một thành viên chính thức của ngành hàng không. Đối mặt với ông cụ này, Lâm Tiếu trong lòng rất tôn trọng. Hôm nay gặp nhau, có một số điều tôi không biết nên nói hay không nên nói. Haha, chỉ dựa vào những ý kiến anh vừa đưa ra trong cuộc họp ban nãy, chúng tôi ngưỡng mộ anh nói gì chúng ta đều sẽ nghiêm túc suy nghĩ. Tôi khuyên ông nên tìm người mua bên thứ ba. Như vậy vạn nhất cấp trên không cần nữa cũng không đến mức mất trắng. Nửa đời sau vô ích, nửa đời sau của ông cụ gần như đều trải qua trong quá trình dự án này cũng trải qua nhiều khúc mắc. Cuối năm nay, hợp đồng đã được ký kết. Khi dự án sắp bắt đầu, cấp trên đột nhiên nói không cần nữa. Lâm Tiếu không thể can thiệp vào việc này, phải nhắc nhở họ. Điều này không thể được, đây là ưu tiên của cấp trên. Mục đích, chúng ta đang ở trong thời đại thay đổi lớn. Không có gì là không thể. Nếu kinh tế quốc gia điều chỉnh, cấp trên không muốn dự án này nữa, các ông có phương án thay thế không? Có lý, vậy bên thứ ba anh nói là lão bát sao? Đội mũ trùm đầu, giàu nhất thế giới. Các ông đã nghe chưa? Bán máy bay đương nhiên phải đi tìm ông Hoàng dầu mỏ. Anh đang nói về Trung Đông sao? Nhưng sản phẩm của chúng tôi chưa từng thâm nhập thị trường ở đó. Vũ khí của chúng ta giá thấp, hiệu suất vừa phải, nó còn có thể sản xuất hàng loạt để bù đắp cho sự tiêu hao của chiến tranh. Miễn là chúng ta sẵn lòng, chắc chắn sẽ mở được thị trường. Hai người cân nhắc người thương lượng một chút, bây giờ thực sự không có cách nào tốt hơn, vì vậy đã đồng ý với đề nghị của Lâm Tiếu. Người Ả Rập Xê Út thích súng hơi của tôi. Khi thương lượng giá, tôi hơi lo lắng giơ 5 ngón tay ra. Đề nghị súng hơi chỉ cần 500 tệ một cái. Tuy nhiên, người Ả Rập Xê Út trước mặt tỏ ra bối rối. Vậy cái gì? Thực ra giá cả còn có thể thương lượng được. Không ngờ đối phương lại rơi nước mắt. Súng hơi tinh tế như vậy, một cái chỉ cần 500 đồng. Người Trung Quốc làm ăn thật là có lương tâm. Nhìn thấy giá cả phải chăng như vậy, Ả Rập Xê Út hít một hơi, đã đặt hàng một thùng súng hơi và có thể thanh toán luôn bằng tiền mặt. Điều khiến Lâm Tiếu không ngờ tới là bên kia trả tiền bằng đô la Mỹ.
Cả hai bên đều cảm thấy rằng họ đã nhận được một ưu đãi hiếm có. Tập tiếp theo, Lâm Tiếu để giúp sư phụ bán máy bay chiến đấu ghê đến đất nước cô đơn. Trên đường đến thành phố, gặp một con linh dương hoang dã. Hai chiếc xe địa hình từ xa đến kịp thời. Trên xe có hai người, chúng có súng trong tay. Khi nhìn thấy con mồi, hai người nhất thời sửng sốt. Bắn chuẩn quá rồi đây. Quý ông đó, xin lỗi, làm sao anh có thể dùng một khẩu súng hơi bắn chết con dê hoang đó? Đúng vậy, con mồi này là do các anh đuổi theo. Nếu không có các anh, tôi không thể bắn được nó. Cho nên con mồi này cho các anh. Tất nhiên là không, quy tắc của chúng tôi là ai bắn chết thì là của người đó. Ánh mắt của người đàn ông trong đoàn giao tiếp nhìn chằm chằm vào Lâm Tiếu và khẩu súng hơi trong tay. Súng hơi anh dùng là nhãn hiệu gì? Đây là súng hơi, thương hiệu nổi tiếng do Phương Đông sản xuất. Hai người anh em người một lời ta một lời với Lâm Tiếu. Trong thời gian ngắn, kết bạn với hai người nước ngoài. Vô thức trời đã muộn. Các anh, chúng ta phải tạm biệt rồi. Nếu có duyên, sau này tự khắc sẽ gặp lại nhau. Vừa rồi, sao chúng ta không mời họ đến chỗ chúng ta làm khách? Nhân tiện, tôi có thể tiếp tục nói chuyện với anh ta về chuyện mượn súng. Tôi cũng muốn mời. Nhưng người đàn ông đó trông quen với việc tự do và thoải mái. Chắc sẽ không thích. Cái gì vậy? Cái này hình như là tài liệu giới thiệu về MiG đến 211. Chẳng lẽ họ đến để bán máy bay? Dù là gì đi nữa, dù sao, kể từ khi họ để tài liệu đó rơi vào tay chúng ta, vậy thì tất cả chúng ta đều có nghĩa vụ trả lại cho họ. Hôm nay thật là một ngày thú vị. Chỉ là đến đây thôi. Ngày đầu tiên không làm gì cả. Lão Tôn, đừng than phiền nữa. Lâm Tiếu đã thả anh câu rồi. Xem đối phương có cắn câu không. Cái gì? Tôi mang theo 3 tờ giấy giới thiệu về vũ khí, để lại một trong những tờ đó trước khi rời đi. Bây giờ chắc họ đã phát hiện ra thông tin rồi. Bạn của tôi ơi, xin hỏi các anh sống ở đây phải không? Các anh làm rơi vài thứ, chúng tôi tới trả lại. Đúng vậy. Bạn của tôi ơi, các anh ở đây để bán máy bay chiến đấu à? Có lẽ chúng tôi có thể giúp. Tôi có quan hệ với không quân Golden, và người bên cạnh tôi là không quân Ả Rập, sĩ quan cấp cao. Nghe hai người là bạn tốt, có vẻ, nhưng không phải cùng một quốc gia. Trong số đó còn có một người Ả Rập Xê Út. Họ hiểu biết về công nghệ, rất tôn trọng công nghệ. Hai người bạn này của tôi đúng là đến để bán máy bay chiến đấu. Một là quản lý của không quân Trung Quốc, một là của công ty hàng không. Tôi sẽ làm phiên dịch cho các anh. Chờ đến khi giới thiệu xong, thời gian đã qua 1 tiếng rồi. Lâm Tiếu cũng rất hài lòng với kết quả. Người đầu tiên đã mua 30 chiếc, đồng thời mua một thùng chứa súng hơi nhãn hiệu quân đội. Vấn đề là bên kia hoàn toàn không mặc cả. Cái container này ít nhất cũng có thể nhét vào đó 10.000 khẩu súng, bán cho bạo chúa địa phương một cái ít nhất phải 500 đô la. Như vậy, nhiệm vụ 5 triệu đô la đã hoàn thành. Lâm Tiếu bán súng hơi xong mới về. Lúc này, bên trong phòng 960 nhận được điện báo khẩn cấp. Giám đốc nhà máy, bà chiếc CVD bị lực lượng tác chiến giữ lại. Cấp trên đã triệu tập tất cả các nhà máy sản xuất súng lại với nhau. Kế hoạch sao chép khẩu súng trường bắn tỉa chuyên dụng này. Đây là một cơ hội tốt. Chúng ta phải thiết kế bản sao của súng trường bắn tỉa CVD này. Đúng vậy. Chúng ta có thể trở lại lĩnh vực sản xuất quân sự. Sớm thôi, nhiều đại diện nhà máy quân sự tập trung tại phòng họp ở thủ đô. Đây không phải là Lão Tần sao? Nghe nói nhà máy 960 của anh gần đây phát triển rất tốt. Không chỉ mở cửa ra thị trường nước ngoài, mà còn kiếm được hàng triệu tệ. Thật là đáng ngưỡng mộ. Công nghiệp quân sự của chúng ta có gì tốt? Ít việc mà nhiều người. Ở đâu? Quân công không cho chúng ta cơm ăn. Chúng ta cũng chỉ có thể sống dựa vào sản phẩm dân dụng. Lần này nếu có thể tiếp nhận từ cấp trên súng trường bắn tỉa CVD, chúng ta cũng có thể đứng thẳng lưng với các anh rồi. Đối phương là nhà thiết kế súng từ nhà máy 296. Dương Triệu Quân trước khi chuyển sang công việc dân sự ở 960. Hai người luôn là kẻ thù. Và lần này, nhiệm vụ bắt chước sẽ chỉ được giao cho một trong số họ. Vì vậy, sự cạnh tranh giữa các bên rất khốc liệt. Cuối cùng có sức để cạnh tranh chỉ còn 2 đơn vị. Nhà máy quân sự 296 lớn nhất và 960 thắng thế gần đây. Nhà máy của anh đã chuyển sang dân sự từ lâu rồi. Nếu còn có thể chế tạo các loại súng quân dụng khác, vậy nhiệm vụ này chúng ta sẽ không tranh với 296. Dương Triệu Quân đánh chớt cũng không tin. Một kẻ đã chuyển sang dân sự rồi. Nhà máy quân sự hạng 3 vẫn có thể tiếp tục sản xuất các mẫu súng khác. Lãnh đạo, nhà máy của chúng ta hiện đang thiết kế một khẩu súng trường bắn tỉa. Nó có thể bắn trúng đồng xu cách xa 500 mét. Chúng ta sẽ thông qua khẩu súng này cho cấp trên xem 960 chúng ta có kỹ thuật trong lĩnh vực súng ống.
Khi Lâm Tiếu đưa dữ liệu cho anh ta, nói về đồng xu cách đó 1 km, nhưng Tần Bảo Quốc không dám khoe khoang, hạ thấp khoảng cách xuống. Dữ liệu này đủ để làm họ sợ rồi. Anh nói gì? Bắn một đồng xu cách đó 500 mét. Các người đây là muốn thổi bay bầu trời. Súng trường bắn tỉa SCVD đã là dòng súng tiên tiến nhất trong nước rồi, cũng chỉ có thể bắn của dưa hấu từ cách xa 500 mét mà thôi. Hiện tại, súng trường bắn tỉa này đang được phát triển tại nhà máy của chúng ta. Nếu cuộc họp này của chúng ta có thể kéo dài 3 ngày, chúng tôi có thể mang súng này đến cho các anh. Được rồi, xem đi. Nếu nhà máy của anh có thể phát triển một khẩu súng trường bắn tỉa tiên tiến, vậy trong hệ thống của chúng ta sẽ đặc biệt tổ chức hội nghị khen thưởng cho các anh. 3 ngày trôi qua nhanh chóng. Chiều hôm ấy, Lâm Tiếu đã gửi mẫu súng mới nhất vừa được phát triển đến đây. Các anh xem cái nòng súng 12,7mm của tôi có đủ to không? Có đủ cứng không? Có đủ dài không? Cỡ nòng càng lớn thì tầm bắn càng xa, nhưng độ giật của viên đạn quá lớn. Lực giật lớn thì tìm cách giải quyết đi. Nếu anh từ bỏ nó chỉ vì độ giật lớn, vậy có còn là nhân viên nghiên cứu phát triển công nghiệp quân sự không? Lâm Tiếu còn không biết người này là ai. Ai làm khó hắn thì hắn làm khó lại. Hừ, vậy cũng phải xem độ chính xác như thế nào. Độ giật của viên đạn 12,7mm rất lớn. Có thể bắn trúng được không? Vậy thì phải bắn thật mới biết được. Xin lỗi các đồng chí ở trường bắn. Mục tiêu cách đó ra xa 1 km. Cái gì? Anh muốn bắn một đồng xu cách xa 1 km? Anh có biết độ chính xác cần thiết không? 960 các anh tạo ra được khẩu súng hơi có tầm bắn 100 mét đã. Không biết trời cao đất dày rồi hả? Đồng chí chuyên gia này, nếu anh không tin, hãy đặt cược. Ai thua sẽ chạy một vòng sân số 8 với Mông Trần. Đặt cược đi. Nhưng chúng ta phải nói rõ trước. Nếu các người thua, tôi không muốn tiền, tôi muốn hắn. Dương Triệu Quân chỉ ngón tay về phía Tần Bảo Quốc. Trong khoảnh khắc này, ánh mắt Lâm Tiếu lạnh lẽo. Được rồi, đừng nghịch ngợm nữa, chàng trai trẻ, anh chuẩn bị đi. Chúng ta xem nào, khẩu súng này có thể cho chúng ta mở mang tầm mắt không? Rõ ràng cách 500 mét bắn trúng mục tiêu có thể làm cho người đàn ông này khỏa thân chạy vậy một mà vòng. Tôi lại chọn 1000 mét. Báo cáo, viên đạn trúng vòng 10, đập vỡ hơn một nửa đồng xu trong tâm. Không thể nào, đấy chắc chắn là gian lận. Ông nghi ngờ quân đội ở đây đang giúp tôi. Quản lý Dương, tôi có thể đảm bảo chúng tôi không có bất kỳ gian lận nào ở trường bắn. Nếu có, tôi sẽ cởi bộ quân phục này ra. Không, tôi không nói về các anh. Tôi chỉ... Ông sợ cởi quần và chạy quanh trường bắn sao? Thua rồi nên muốn trốn hả? Làm người như vậy không được đâu. Lâm Tiếu, những người ở đây đều là bậc chú bác của anh. Tôi chỉ đùa thôi. Sao anh nghiêm túc thế? Bố, chúng ta thắng rồi. Nếu hôm nay thua, ngài đoán xem hắn có để chúng ta đi không? Nếu thua, chúng ta sẽ thực hiện mọi thứ đã cá cược. Nói một là một. Nhưng nếu thắng, chúng ta cũng phải tha thứ cho người khác. Bố, con sai rồi. Dương Triệu Quân đỏ mặt. Trong mắt hắn, Tần Bảo Quốc và Lâm Tiếu đây là một hát một sướng, cố tình làm nhục anh ta. Dưới sự can thiệp của lãnh đạo, chuyện này mới kết thúc. Không ngoài ý muốn, 960 nhận được nhiệm vụ lần này. Nhiệm vụ sản xuất khẩu súng này sẽ giao cho đơn vị 960. Nếu ai có ý kiến, cứ làm cho tôi khẩu súng rồi bắn trúng đồng xu cách đó 500 mét. Đêm đấu giá. Mọi người tổ chức tiệc mừng ăn. Lúc này một bóng người lặng lẽ vào nhà kho. Không tốt rồi, khẩu súng mẫu đó của lão Tần không còn nữa. Cái gì? Tại sao lại mất? Nếu không có sự cố nào khác, súng mẫu cỡ nòng 7,62mm đã bị Dương Triều Quân lấy đi rồi. Bữa tối hôm nay Dương Triều Quân không tham dự, hắn có nhiều thời gian. Lâm Tiếu, con không lo lắng sao? Nếu anh ta lấy súng mẫu của chúng ta rồi sao chép nó thì sao? Lo gì? Trong lĩnh vực công nghiệp quân sự lại không có quyền sáng chế. Và khẩu súng con làm có thể sao chép được. Đó là khả năng của họ. Sớm thôi, chuyện súng mẫu bị mất đến tai lãnh đạo Phương. Có người trộm súng. Người đâu? Cử người đến 296 khám xét ký túc xá. Báo cáo, họ đã đi rồi. Chết tiệt, họ không để quân đội vào mắt mà. Loại chuyện này đều có thể làm được. Thật không biết xấu hổ. Lãnh đạo Phương, nếu là người của 296 làm, chúng tôi sẽ không cố truy tìm nữa. Sự việc đã được giải quyết, giảm bớt rắc rối cho quân đội. Quản lý Lâm, các người phải suy nghĩ rõ ràng. Chắc là họ lấy về để nghiên cứu rồi. Miễn là họ có thể giao nộp súng đủ tiêu chuẩn. Vậy đơn hàng của anh có thể sẽ bị họ cướp đi. Chúng tôi phát triển khẩu súng này cho quân đội. Nếu 296 nhanh chóng sản xuất hàng loạt khẩu súng này, giải quyết nhu cầu cấp thiết của quân đội, vậy thì như thế nào? Chúng tôi cũng không phàn nàn. Lâm Tiếu,
anh là một đồng chí tốt. Nếu 296 bọn họ dám tới hoạt động ở thủ đô, người đầu tiên không đồng ý chính là Lão Phương rồi. Rất nhanh sau đó, Dương Triệu Quân trở lại phòng 296 với súng mẫu. Quản lý Dương trở về với súng mẫu. Xem ra đã giao nhiệm vụ đến rồi. Đúng vậy, nhiệm vụ mà 296 kẻ nào không có mắt dám cùng chúng ta cướp. Ôi, câu chuyện dài lắm. Dương Triệu Quân trên mặt mang vẻ buồn bực. Nói lại toàn bộ sự việc. Họ một nhà máy quân sự tuyến 3, đã tạo được danh tiếng trong các sản phẩm thiết bị quân sự rồi. Còn đến làm loạn gì trong ngành của chúng ta nữa? Chúng ta đây là nhà sư nhiều cháo ít. Vậy có chuyện gì với khẩu súng mẫu này? Đêm đó, trong lúc họ mở tiệc ăn mừng, tôi đã lấy trộm khẩu súng mẫu này. Miễn là chúng ta sao chép nó, lại đến thủ đô báo cáo trước. Họ chắc chắn sẽ giao nhiệm vụ sản xuất cho chúng ta. Quản lý Dương, anh có biết đây là hành sáu gì không? Dù sao thì khẩu súng mẫu cũng đã được lấy đi rồi. Nếu nhà máy sợ xảy ra chuyện, vậy tôi sẽ mang súng mẫu về Bắc Kinh xin lỗi. Này, thật sự không có cách nào với anh. Quên đi, nhanh tay bắt chiếc khẩu súng này đi. Mặc kệ mệt mỏi, Dương Triệu Quân bắt đầu bước vào công việc căng thẳng. Sau mấy ngày không đêm kiểm tra và sao chép, cuối cùng đã hoàn thành việc chế tạo mẫu súng đầu tiên. Súng đã được lắp ráp. Mời Lão Hoàng đến thử súng. Vòng máy, đánh trúng vòng thứ mấy, góc dưới bên trái ngoài vòng 1. Lão Hoàng đừng vội, nhất định phải ổn định. Nhưng 10 viên đạn đều bị bắn hết. Thành tích tốt nhất là vòng 3. Làm sao có thể như vậy? Súng này của chúng ta tối đa chỉ có thể đạt được mức ACVD của súng trường bắn tỉa. 960 đã làm như thế nào? Không khoa học. Vậy chắc họ đã lừa dối. Vậy chúng ta cứ như vậy nhận thua sao? Bây giờ chúng ta đã xác định được 960 gian lận. Vậy thì tất nhiên là phải vạch trần họ rồi. Hãy giao nhiệm vụ này cho tôi. Tôi yêu cầu đi thêm một chuyến nữa. Họ đã làm nhục tôi như thế nào? Tôi muốn trả lại gấp trăm lần. Quản lý Dương, giác ngộ của anh không cao đâu. Chúng ta đều là đồng nghiệp. Tôi đã nghe nói về tinh thần tuyệt vời của 960. Tổ chức một nhóm học tập. Đi đến 960 tham quan học tập một chút. Sau đó đã vạch trần 960 hành sáu gian lận ngay tại chỗ. Phải rồi. Vẫn là quản lý Vương Cao Minh. Bên kia, Lâm Tiếu đã tổ chức một đội bảo mật đặc biệt. Tất cả công việc xử lý bí mật đều do họ phụ trách. Người đứng đầu nhóm này là cha của Trương Siêu, Trương Quốc Cường. Các chú, nhiệm vụ lần này của chúng ta phải trải qua nhiều khó khăn mới có phiếc. Có rất nhiều người đang nhìn chằm chằm. Nếu thông tin bị rò rỉ, nhiệm vụ sản xuất của chúng ta có thể bị các nhà máy khác cướp. Vì vậy, đứng trước những người này, Lâm Tiếu bắt đầu bài giảng đầu tiên. Thời gian nhanh chóng trôi qua một tuần. Tất cả đều đến muộn. Không chỉ có mình hắn, ngoài ra còn có một số lãnh đạo cấp trên và người của 296. Giám đốc Chu đích thân ra tiếp lãnh đạo. Mà Lâm Tiếu thì lại đi kéo gần quan hệ đại diện quân đội. Nhiệm vụ của đại diện quân đội là kiểm tra và nghiệm thu sản phẩm quyền uy rất lớn. Thậm chí còn có thể xuất hiện những vấn đề tham nhũng nghiêm trọng. Thất bại là điều tất yếu. Người anh em tuyến đầu đã trở về rồi. Súng của chúng ta phải trang bị cho đơn vị anh trước. Nên anh đến đây để kiểm tra súng à? Hỏi liên tiếp mấy câu, quân đại biểu chỉ gật đầu. Gã này không nói nhiều. Anh là trinh sát của sư đoàn 136, đúng không? Sao anh biết? Đội trinh sát các anh nổi tiếng mà. Nghe danh đã lâu rồi. Súng trường bắn tỉa ACVD. Các anh cũng có đúng không? Vâng, lần này tôi đến đây chỉ để xem thử súng trường bắn tỉa của anh. Định khoe à? Khoe kiểu này là đang xem thường chúng tôi đấy. Xem ra tấn công khá tự tin. Các anh là đội được cấp súng đặc biệt. Có thể bắn trúng đồng xu từ 500 mét không? Tất nhiên rồi, nhưng giờ bắn đồng xu không thú vị nữa. Hay thử bắn trứng từ 500 mét đi. Trứng to hơn đồng xu mà. Nhà máy 960 sao mà thiếu tự tin ghê. Lâm Tiếu không thèm để ý hắn. Anh bạn, chọn lấy một khẩu súng đi. Bắn quả trứng trên đầu tôi từ 500 mét, được không? Đến lúc đó anh sẽ biết chúng ta có khoe khoang không.